Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 15, sau khi trở về Tiềm Long Đại Lục bắt người nhà của Tần Vũ uy hiếp, đổi lại 3 kiện thần khí nhưng không được, khiến đám Hoa Nhan, Ngao Phụng, Đỗ Trung Quân bắt Tần Vũ làm con tin. Cả đám đưa hắn đến Hoàng Tinh Cầu. Đây là một hành tinh khác mà Tần Vũ chưa đặt chân đến bao giờ. Đến khi cả ba thi triển ra mê trận bao vây Tần Vũ ở giữa, cũng đã đến Hoàng Thạch Tinh và chỉ đợi Lan Phong xuất hiện để chiếm lấy bảo vật. Mê trận này tuy chỉ là một bộ phận nhưng cũng có thể cản trở một tên tiên đế cao thủ 1-2 ngày. Còn Lan Phong ước chừng có thể kiềm chế hắn 10 ngày nửa tháng, Ngao Phụng tự tin nói sau khi để Đỗ Trung Quân vào trong thử nghiệm. Sau đó bọn hắn ra lệnh Tần Vũ truyền tấn lệnh gọi Lan Phong đến. Tần Vũ cũng vui vẻ nhận lời, nhưng khi kết thúc cuộc nói chuyện, Ngao Phụng đột nhiên xuất cước đá vào bụng Tần Vũ khiến hắn bị một cước đá bay. Hoa Nhan giúp cầm cố tiểu tử này, mấy ngày này đối với hắn lễ mạo như vậy, hắn đã quên mình là ai rồi, còn thực sự nghĩ rằng có thể tương xứng huynh đệ với chúng ta. Một cước đó, đối với Tần Vũ cơ hội chẳng có bao nhiêu tổn thương, giờ mới đúng là hiện thực. Tần Vũ tự giễu mình, bản thân khi đã hết giá trị lợi dụng, liền bị bọn họ trở mặt còn nhanh hơn lần bánh tráng. Thế nhưng đúng lúc này Lan Phong đã xuất hiện, tốc độ đúng là không thể xem thường. Hơn nữa hắn còn cùng với Tần Vũ từ trong thạch ốc bước ra, khiến tất cả sành mặt. Không chỉ thế còn có một vị tiên tử bên cạnh, chính là thủ lĩnh của Vạn Thú Phổ, đệ nhất tầng Sóc Yến. Cùng với Sóc Yến, lần lượt từng cửu cấp thiên yêu linh thú cũng từ trong thạch ốc đi ra. Ba người Ngao Phụng, Hoa Nhan và Đỗ Trung Quân từ đầu đến cuối chỉ ngây ra nhìn. Cửu cấp thiên yêu so với bọn chúng chỉ kém một chút, nhưng hiện tại trong thạch ốc đó đã đi ra hơn 100 cửu cấp thiên yêu. Bao nhiêu cửu cấp thiên yêu chiếm cứ khắp nơi, ngần ấy cửu cấp thiên yêu đồng loạt lao lên là có thể dễ dàng lấy mạng bọn chúng. Ba tên kia ngây người, với thực lực của Lan Phong đã có thể một tay đem bọn họ đi chầu Diêm Vương, cớ sao còn xuất hiện cả đám cửu cấp thiên yêu, đây là muốn làm nhục bọn họ đây mà. Thế nhưng cả đám một lần nữa chấn động khi thấy tất cả hành lễ với Tần Vũ, kêu hắn một tiếng chủ nhân. Tần Vũ cười nhạt nói, Lan Phong, có thể động thủ rồi, nhớ lưu lại nguyên anh của bọn chúng, ta còn chuẩn bị dùng để tu luyện. Ba người Ngao Phụng lúc này mới hơi tỉnh táo, nhìn thấy một sự điệt dùng mệnh lệnh nói với một sư thúc, trong lòng lại lập tức mơ hồ tựa như sét đánh ngang tai. Ba luồng kiếm khí đột nhiên xuất hiện, ba người Ngao Phụng, Đỗ Trung Quân, Hoa Nhan đôi mắt trợn trừng đã ngã trên mặt đất. Giây lát vừa rồi linh hồn của ba người đã bị bắn xuyên qua. Lan Phong tốc độ quá nhanh, thậm chí khiến ba người Ngao Phụng không kịp né tránh, cười nhàn một tiếng, thuận tay bỏ ba nguyên anh vào trong diễn huyền chi giới. Tần Vũ nhìn bốn phương tám hướng, một vùng hoàng thạch mênh mông, lại ngẩng đầu nhìn vũ trụ vô biên, từng khối tinh thể cự đại khiến lòng người không khỏi mở rộng ra. Sau một lúc hắn nghiên cứu ma trận trước mắt, ra lệnh cho Sóc Yến tìm cho mình thêm 3 người hộ pháp để bế quan tu luyện. Rất nhanh từ đại hộ pháp ngồi bốn phía Tần Vũ bắt đầu tĩnh tâm bảo vệ. Bọn họ cũng minh bạch, có mê trận bảo vệ nhiệm vụ của bọn họ rất dễ dàng. Nếu như có nguy hiểm gì có thể đột phá mê trận, với công lực của 4 người bọn họ cũng không chống cự được. Bọn họ chỉ có tác dụng cảnh giới mà thôi. Trước khi bắt đầu bế quan, hắn truyền tấn lệnh về cho gia đình báo tin đã an toàn, đồng thời thông báo sẽ bế quan tu luyện, mong mọi người không vì hắn mà lo lắng. Tần Vũ nhắm mắt, tâm trí hoàn toàn buông lỏng, bắt đầu dung hợp khăng khít với thiên địa. Theo thời gian dần trôi qua, Tần Vũ cứ như vậy lặng im ngồi, tâm trí trong sáng, tiến vào trạng thái huyền minh mờ ảo. Lúc này tại Tiềm Long Đại Lục cũng đã hơn 10 năm trôi qua, hiển nhiên thay đổi rất nhiều, nhưng là lòng người vẫn thế. Tần Đức không khỏi nhớ mong lo lắng cho con trai mình, không biết hiện tại hắn ra sao. Đúng lúc này, chỉ nghe thấy không gian một trận chấn động, hai người nữa xuất hiện trong đình viện chính là Tông Quật và Dư Lương. Tông Quật đã gần tới ngày phi thăng, trước khi phi thăng mấy ngày hắn chuẩn bị tìm Tần Vũ chào từ biệt, nhưng truyền tấn cho Tần Vũ lại bế quan trong trạng thái huyền diệu, căn bản không có hồi đáp. Bởi vậy Tông Quật liền tìm tới Tần Đức, cũng biết sự tình năm đó, bởi vậy hắn đem Dư Lương đến cho mọi người tùy ý xử trí. Dư Lương đem trả cho bọn họ cực phẩm phòng ngự tiên khí, đợi Tông Quật phim thẳng, hắn sẽ đòi lại nỗi nhục này. Nhưng là Tần Đức đã đoán ra tâm tư của hắn, vì vậy yêu cầu Tông Quật cho hắn đi chầu Diêm Vương ngay lập tức. Lúc này Tần Vũ vẫn ngồi im bất động tu luyện, không mảy may vạn vật xung quanh. Lưu Tinh Lệ không ngừng nuôi dưỡng linh hồn Tần Vũ, đồng thời sinh mệnh nguyên lực cũng chậm chậm thâm nhập vào nhục thể của hắn. Không biết đã qua bao nhiêu lần, lúc này chung quanh thân thể Tần Vũ bùng cháy ngọn lửa sáng rực, khiến hắn trông giống như một hỏa thần. Hiện tại hắn mới ngộ ra cảnh giới thứ 7 ám tinh kỳ, lại là hằng tinh kỳ hủy diệt. Trong lòng Tần Vũ rất rõ ràng, bây giờ tu vi linh hồn của mình vô cùng thâm hậu. Trước khi tiến vào nghịch ương cảnh đã đạt thiên tiên cảnh giới, trăm năm tĩnh tu càng khiến linh hồn cảnh giới của Tần Vũ tương đương với cảnh giới thất cấp thiên tiên. Nhưng đúng lúc này, Tần Vũ cả tâm trí đều run lên, một tin tức khó hiểu đột ngột bùng lên trong đầu. Mình sau 3 tháng nữa sẽ phi thăng tiên ma yêu giới. Điều này khiến hắn vô cùng mừng rỡ. Đến đây thì hết tập 16 cũng là tập cuối phần 4 tinh thần biến. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.